Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 30 tháng 8. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Có thông tin lan truyền rằng Litva tiếp tục thách thức Trung Quốc khi bật đèn xanh cho phép người dân Hồng Kông nhập cư và được nhập tịch trong thời gian sớm nhất. Tuy nhiên, giới quan sát Trung Quốc cho rằng Litva đã thấm đòn trừng phạt về vấn đề Đài Loan và sẽ không dám mạnh miệng như thế. Thực hư ra sao, hãy cùng tìm hiểu trong bản tin của FBNC ngày hôm nay. Bất chấp những màn răn đe nhãn tiền của Trung Quốc đối với Litva, Liên minh châu Âu vẫn thản nhiên lên kế hoạch nâng cấp mối quan hệ với Đài Loan. Liệu EU có trở thành đại kình địch tiếp theo của Trung Quốc hay không? Trong khi ở Afghanistan, Trung Quốc tiếp tục làm thân với Taliban, đặc phái viên của Trung Quốc về các vấn đề Afghanistan đã khen Taliban thân thiện và đưa ra những nhận xét tích cực về mối quan hệ giữa Bắc Kinh và lực lượng Hồi giáo trong tương lai. Chuyến bay quân sự cuối cùng của Anh đã rời Kabul, khép lại sự hiện diện của London tại quốc gia Nam Á này. Những thông tin đáng chú ý khác. Trung Quốc bàn giao tàu chiến mới cho Angela. Tổng thống Philippines đối mặt với sóng gió trong nội bộ đảng. Đảng của Thủ tướng Angela Merkel không còn được tín nhiệm. Israel không kích trả đũa Hamas ở Gaza. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Trong nỗ lực thôn tính vùng đất phía bên kia eo biển, Trung Quốc ra sức biệt lập Đài Loan bằng cách đe dọa, uy hiếp bất kỳ quốc gia nào thiết lập quan hệ với hòn đảo. Điển hình nhất là Litva, quốc gia đã hứng chịu màn trả đũa khắc nghiệt từ ông lớn châu Á sau khi cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện đặt tên riêng thay vì Đài Bắc như trước. Mới đây, thông tin Litva bật đèn xanh cho phép người dân Hồng Kông nhập cư và được nhập tịch trong thời gian sớm nhất được lan truyền trên mạng xã hội, lại khiến cho Trung Quốc nổi cơn tam bành. Tuy nhiên, lãnh sự danh dự của Litva tại Hồng Kông cũng như chính phủ nước này cho biết thông tin này là hoàn toàn sai trái và Vilnius không có kế hoạch như vậy. Tờ Thời báo Hoàn Cầu dẫn lời các nhà quan sát Trung Quốc cho rằng Litva sau khi thấm đòn trừng phạt của Trung Quốc về vấn đề Đài Loan đã không còn dám mạnh miệng thách thức Trung Quốc về vấn đề Hồng Kông. Liu Zukui, nhà nghiên cứu về châu Âu tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc ở Bắc Kinh, cho rằng Litva đã biết điều hơn và không dám mạo hiểm thách thức Trung Quốc. Vì quốc gia Baltic này không thể gánh chịu những hậu quả tàn khốc khi Trung Quốc đóng băng quan hệ ngoại giao, đình chỉ giao thương kinh tế. Hơn nữa, Litva thừa hiểu rằng một phản ứng thái quá trước Trung Quốc sẽ khiến cho nước này không những không nhận được sự ủng hộ từ Liên minh châu Âu EU mà còn phải đối mặt với sự ghẻ lạnh từ EU khi quan hệ hợp tác giữa EU-Trung Quốc là rất lớn. Và do đó EU không thể vì một quốc gia thành viên mà làm tổn hại đến lợi ích chung của mình, ông nói. Các nhà quan sát Trung Quốc cho biết, mặc dù Litva và một số chính trị gia ở các nước châu Âu khác đã cố gắng khơi dậy các chủ đề chống Trung Quốc và chơi quân bài Đài Loan, nhưng họ chắc chắn sẽ thất bại thảm hại. Quan hệ Litva-Trung Quốc trong những tháng gần đây đã trở nên căng thẳng khi quốc gia Baltic này cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện tại thủ đô Vilnius và lấy tên là Văn phòng đại diện Đài Loan thay cho từ Đài Bắc. Ngay sau đó, Trung Quốc đã lập tức triệu hồi đại sứ của mình về nước và yêu cầu Litva phải làm điều tương tự. Hôm 28 tháng 8, người phát ngôn của Đại sứ quán Trung Quốc tại Litva cho biết, việc Litva cho phép chính quyền Đài Loan mở văn phòng đại diện Đài Loan là vi phạm rõ ràng tinh thần của thông cáo chung về việc thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và Litva, đồng thời cũng phá hoại nghiêm trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc. Vấn đề Đài Loan là vấn đề lợi ích cốt lõi và tình cảm quốc gia của Trung Quốc. Người phát ngôn Đại sứ quán Trung Quốc cho biết, quyết tâm của người dân Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia cũng là điều không thể chối cãi, và ý chí của hiện thực hóa việc thống nhất Trung Quốc sớm hơn là điều chắc chắn sẽ diễn ra trong nay mai. Bất chấp những màn răn đe nhãn tiền của Trung Quốc, Liên minh châu Âu vẫn thản nhiên lên kế hoạch nâng cấp mối quan hệ với Đài Loan. Hôm 28 tháng 8, Văn phòng đại diện của Liên minh châu Âu EU tại Đài Loan cho biết có thể sẽ sớm sử dụng từ Đài Loan hoặc Đài Bắc vào tên chính thức nếu được Ủy ban Đối ngoại của Nghị viện châu Âu thông qua. Dự kiến vào ngày 1 tháng 9 tới, Liên minh châu Âu sẽ nhóm họp để thảo luận về báo cáo xác lập mối quan hệ EU-Đài Loan. Đáng chú ý, một trong những nội dung mà EU sẽ bàn luận là đổi tên Văn phòng Kinh tế và Thương mại châu Âu EETO thành Văn phòng Liên minh châu Âu tại Đài Bắc. Tuy nhiên, từ hồi tháng 6, một số thành viên ủng hộ Đài Loan đã đề xuất Nghị viện thông qua tên gọi Văn phòng Liên minh châu Âu tại Đài Loan. Dự kiến vấn đề này cũng sẽ được đưa ra thảo luận trong kỳ họp sắp tới. Được biết, trong báo cáo của mình, Ủy ban châu Âu đã đề cập đến việc EU hiện là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất vào Đài Loan
và đề xuất thực hiện bản tổng kết hiệu quả hợp tác giữa hai bên trước cuối năm nay để chuẩn bị cho việc thỏa thuận về việc ký kết một hiệp định đầu tư song phương PIA giữa EU và Đài Loan. Báo cáo cũng kêu gọi EU cần đóng vai trò tích cực hơn trong việc ngăn chặn Trung Quốc làm đảo lộn sự ổn định ở biển Đài Loan. Liên minh cũng nhấn mạnh, bất kỳ sự thay đổi nào về hiện trạng của khu vực này cũng không được đi ngược lại với ý muốn của người dân Đài Loan. Tài liệu này nhấn mạnh, châu Âu cũng nên coi hòn đảo này là một đối tác quan trọng trong chiến lược xoay trục Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của mình. Liên quan đến tình hình ở Afghanistan, mới đây đặc phái viên của Trung Quốc về vấn đề Afghanistan, Yu Shandong, đã đưa ra những nhận xét tích cực về mối quan hệ giữa Bắc Kinh và Taliban trong tương lai. Ông Yu nói rằng, Trung Quốc vẫn sẵn sàng hỗ trợ Taliban trong việc tái thiết lập hòa bình ở Afghanistan và nhiều lần nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì liên lạc với lực lượng này. Khi tiếp xúc với Taliban, tôi cảm giác họ giống như những người Afghanistan đến từ vùng nông thôn. Họ thân thiện, thích trò chuyện, bày tỏ quan điểm nhưng cũng rất biết lắng nghe và kiên nhẫn giải thích mọi vấn đề. Họ cũng rất nhiệt thành học hỏi kinh nghiệm từ các nước khác, bao gồm cả Trung Quốc, ông nói. Ông Yu nói thêm, Trung Quốc sẵn sàng tham gia vào công cuộc tái thiết lập hòa bình ở Afghanistan, xây dựng mối quan hệ đôi bên cùng có lợi. Bắc Kinh đã làm việc nhiều với các quốc gia trong khu vực, trong đó nhiều nước thuộc khu vực Trung Á đã và đang là một phần của sáng kiến vành đai và con đường. Chúng tôi còn có rất nhiều dự án tăng cường kết nối với các nước khác. Bắc Kinh bày tỏ mong muốn góp phần mang lại sự ổn định ở quốc gia láng giềng và cũng bày tỏ lo ngại về mối đe dọa từ chủ nghĩa khủng bố như phong trào Hồi giáo Đông Turkestan, gọi tắt là ETIM, một nhóm ly khai được thành lập bởi các chuyến binh Duy Ngô Nhĩ và Bắc Kinh cáo buộc gây ra hàng loạt cuộc tấn công bạo lực ở Tân Cương. Taliban đã thể hiện quyết tâm từ bỏ một số tư tưởng cố hữu trong quá khứ và thiết lập một chế độ mới bền vững, đồng thời hứa rằng sẽ không bao giờ dung dưỡng bất kỳ lực lượng nào gây thương hại cho các nước láng giềng. Đối với Trung Quốc, cách tốt nhất là ngoại giao với Taliban, cùng họ hướng tới hòa giải hòa bình để xây dựng một chính phủ được chấp nhận rộng rãi, hợp tác chống khủng bố và xây dựng Afghanistan thành một quốc gia thân thiện với các nước láng giềng trong khu vực và cả cộng đồng quốc tế, ông Yu nói. Vị đại sứ cũng nhấn mạnh, Trung Quốc nhận thấy Taliban đã thay màu áo mới. Do đó, với tư cách láng giềng, Trung Quốc sẽ giúp lực lượng này xây dựng nền tảng vững chắc, giúp người dân Afghanistan thực sự nắm giữ tương lai, vận mệnh của đất nước mình. Được biết, đại sứ Trung Quốc tại Afghanistan Wang Yu đã hội đàm với Phó trưởng văn phòng chính trị của Taliban tại Qatar Abdul Salam Hanafi ở Kabul vào hôm 24 tháng 8. Trong khi đó, ông Yu cũng đã có cuộc gặp với Ngoại trưởng Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani 2 ngày sau đó. Bắc Kinh cũng đã liên lạc với Taliban trước khi lực lượng này nắm chính quyền. Vào tháng 7, 2 tuần trước khi thủ đô Kabul thất thủ, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã gặp một phái đoàn Taliban ở Thiên Tân, nhấn mạnh sự cần thiết của một chính phủ toàn diện thiện chí với quốc tế và kêu gọi lực lượng này cắt đứt quan hệ với các nhóm khủng bố. Trong khi Trung Quốc thắt chặt quan hệ với Taliban, thì các quốc gia phương Tây đã dần hoàn thành sứ mệnh 20 năm tham chiến của mình. Cuối ngày 28 tháng 8, chuyến bay quân sự cuối cùng của Anh đã rời Kabul, khép lại sự hiện diện của London tại quốc gia Nam Á này. Kể từ khi Taliban lên nắm quyền kiểm soát Afghanistan, Anh đã tiến hành sơ tán hơn 15.000 người trong 2 tuần. Bộ Quốc phòng Anh cho biết, chuyến bay cuối cùng chở các nhân viên của lực lượng vũ trang Vương quốc Anh đã rời Kabul. Trước đó, hôm 27 tháng 8, Anh tuyên bố có thể sẽ kết thúc việc sơ tán trong vòng vài giờ. Tuy nhiên, quân đội nước này không thể đuổi bất kỳ công dân Afghanistan nào đủ điều kiện tái định cư chưa vào sân bay Kabul. Hôm 29 tháng 8, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết tất cả binh sĩ, nhà ngoại giao và công chức còn lại của nước này hiện đã rời đi. London đã đứng về phía Washington ngay từ khi bắt đầu cuộc xâm lược Afghanistan nhằm lật đổ chính quyền Taliban, vì đã chứa chấp các chiến binh Al-Qaeda đứng sau vụ tấn công khủng bố ngày 11 tháng 9 năm 2001. Trong 2 thập kỷ tham chiến, hơn 450 binh lính Anh đã thiệt mạng. Tổng thống Joe Biden đã đưa ra thời hạn cuối cùng rút quân khỏi Afghanistan là vào ngày 31 tháng 8, trong khi các lực lượng đồng minh bao gồm cả Anh đã hoàn thành việc rút quân và sơ tán. Nước này cũng đã đình chỉ hoạt động của đại sứ quán ở Afghanistan. Trong khi đó, hôm 29 tháng 8, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã đến căn cứ không quân Dover để tưởng niệm và vinh danh các quân nhân thiệt mạng trong vụ đánh bom liều chết ở sân bay Kabul vào tuần trước. Được biết, hôm 25 tháng 8, một vụ đánh bom liều chết của ISIS-K, một nhóm tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS, xảy ra ngay bên ngoài sân bay Kabul, khiến ít nhất 200 người thiệt mạng, trong đó có 13 binh sĩ Mỹ. Đây là vụ tấn công gây tổn thất nhân mạng nhiều nhất với Mỹ trong vòng 10 năm qua. Phía Taliban cũng đã xác nhận có ít nhất là 28 chiến binh thiệt mạng trong vụ tấn công. Theo kế hoạch, Tổng thống Biden và vợ Jill Biden sẽ đến gặp các gia đình quân nhân thiệt mạng trong vụ tấn công. Sau đó, họ sẽ tham dự nghi lễ đưa di hài lên máy bay đến căn cứ ở Delaware.
Việc Taliban lật đổ chính quyền Kabul và nắm quyền trong bối cảnh quân đội Mỹ và đồng minh đang rút lui đã khiến cho tình hình Afghanistan trở nên hỗn loạn và đặt ra nhiều thách thức đối ngoại với ông Biden kể từ khi lên nắm quyền. Ông chủ Nhà Trắng ngay lập tức tuyên bố sẽ trừng phạt thẳng tay những kẻ chịu trách nhiệm về vụ tấn công. Hôm 28 tháng 8, quân đội Mỹ cho biết họ đã tiêu diệt 2 phần tử khủng bố ISIS-K trong một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái ở tỉnh Nangarhar, Afghanistan. Cũng liên quan đến Trung Quốc, hôm 29 tháng 8, nước này đã hạ thủy một tàu tuần tra xa bờ cho Hải quân Algeria dựa trên thiết kế của tàu hộ tống Trip 056, kèm theo một số điều chỉnh về radar và hỏa lực theo yêu cầu của đối tác Bắc Phi. Được thiết kế bởi Viện Nghiên cứu số 708 thuộc Tổng công ty đóng tàu nhà nước Trung Quốc và được chế tạo bởi nhà máy đóng tàu Hudong Junho, có trụ sở tại Thượng Hải. Tàu tuần tra xa bờ 1.500 tấn đóng cho Algeria đã hoàn tất các công đoạn vào ngày 23 tháng 8, đánh dấu cột mốc trong việc đóng mới tàu chiến cũng như quan hệ giữa hai nước. Với việc đưa vào khai thác, chiếc tàu dự kiến sẽ được biên chế cho các nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền hàng hải, đặc quyền kinh tế, tìm kiếm cứu nạn, chống khủng bố, giám sát và chống các mục tiêu nổi và ngầm, đồng thời thiết lập lưới phòng không trong việc hộ tống tàu dân sự và quân sự. So với các tàu cùng loại mà Trung Quốc đang sử dụng, tàu của Algeria có kích thước lớn hơn, tầm hoạt động xa hơn, sức bền tốt hơn, hệ thống động lực ổn định và đáng tin cậy hơn, không gian trên tàu rộng rãi hơn và hệ thống tác chiến đặc thù cho Hải quân Algeria. Thành công của dự án sẽ nâng cao đáng kể năng lực của Algeria trong việc tuần tra biển xa và phòng thủ bờ biển, đồng thời củng cố tình hữu nghị truyền thống giữa Trung Quốc và Algeria, trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng củng cố vị thế của mình ở châu Phi. Trước đó, Trung Quốc đã đóng 3 tàu hộ tống C-28A cho Hải quân Algeria, với chiếc cuối cùng được giao vào năm 2016. Lớp tàu này đã lập nhiều kỷ lục về trọng tải, hỏa lực và khả năng tác chiến cho các tàu quân sự xuất khẩu của Trung Quốc. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Từ lâu, nội bộ đảng cầm quyền Philippines DPD-Laban đã luôn trong tình trạng cơm không lành canh không ngọt, khi ngày càng có nhiều nghị sĩ đề nghị loại bỏ Tổng thống Rodrigo Duterte khỏi đảng. Và mới đây vào hôm 29 tháng 8, xung đột đã lên đỉnh điểm khi một nhóm nghị sĩ đứng đầu bởi vận động viên quyền Anh Emmanuel Pacquiao đã chính thức đề xuất lộ trình loại bỏ Tổng thống Duterte khỏi vai trò chủ tịch đảng. Đáp lại, những người ủng hộ ông Duterte đã chỉ trích phe đối lập là những kẻ ngu muội, cố tình gây sóng gió để tìm kiếm sự chú ý của công luận. Hôm nay, nội bộ đảng DPD-Laban đã chia thành hai phe của ông Duterte và phe của ông Pacquiao. Cả hai bên đều cố gắng giành quyền kiểm soát đảng trước cuộc tổng tuyển cử vào tháng 5 năm 2022, bằng cách đơn phương đề cử các thành viên thân thiết vào các vị trí lãnh đạo nội bộ đảng. Nhưng tuần qua, hai bên đều có những màn đáp trả ăn miếng trả miếng khi liên tục vạch trần yếu kém của đối thủ. Theo đó, phe ông Pacquiao chỉ trích lập trường của ông Duterte về tranh chấp lãnh thổ trên Biển Đông với Trung Quốc, cũng như cáo buộc ông Duterte là tay sai của Bắc Kinh và phản bội tổ quốc. Trong khi đó, phe của ông Duterte cũng phản pháo bằng cách đả kích ông Pacquiao là thiếu kiến thức chính trị và chỉ là một tên võ sĩ trên võ đài. Tuần trước, Tổng thống đương nhiệm Duterte cho biết ông sẽ ra tranh cử trong cuộc bầu cử tháng 5 năm 2022 với tư cách là đại diện cho đảng DPD-Laban và tuyên bố rằng không ai phù hợp hơn để lèo lái con thuyền Philippines. Trong khi đó, ông Pacquiao cho biết vẫn đang để ngỏ quyết định tranh cử vào năm tới. Ai sẽ là người thay thế Thủ tướng Angela Merkel trên chính trường Đức là câu hỏi được dư luận nước này rất quan tâm trong thời gian gần đây, khi bà Merkel tuyên bố không tranh cử nhiệm kỳ 5 năm vào năm tới. Hôm 29 tháng 8, một cuộc thăm dò ý kiến dư luận cho thấy đảng cầm quyền của bà Merkel đang bị lép vế trước đảng Dân chủ xã hội trung tả SPD. Theo đó, tỷ lệ ủng hộ dành cho SPD đã tăng 2 điểm phần trăm so với tuần trước và đạt mốc 24%. Đây là kết quả cao nhất của họ từ trước đến nay, theo cuộc thăm dò được thực hiện bởi báo Pure Sonntag. Ở chiều ngược lại, đảng của bà Merkel đã giảm 1 điểm phần trăm và cán mốc 21%, mức thấp nhất trong lịch sử đảng này. Nước Đức sẽ tổ chức cuộc bỏ phiếu vào ngày 26 tháng 9 năm 2021 để xác định ai sẽ là người kế nhiệm bà Merkel và chính thức khép lại 16 năm làm lãnh đạo, đưa nước Đức trở thành một trong những quốc gia hùng mạnh nhất thế giới của người phụ nữ quyền lực nhất nước Đức. Sự ra đi của bà Merkel đã làm suy yếu đáng kể sự ủng hộ của công chúng dành cho đảng cầm quyền. Theo đó, các cuộc khảo sát độc lập cho thấy sự ủng hộ của công luận dành cho đảng Dân chủ Cơ đốc giáo CDU của bà Merkel và đảng Liên minh xã hội Cơ đốc giáo CSU đã giảm đều trong vài tháng trở lại đây. Theo giới phân tích, ứng viên sáng giá nhất cho chiếc ghế thủ tướng là Bộ trưởng Tài chính Olaf Scholz với tỷ lệ dự kiến là 31%. Lần lượt tiếp theo sau đó là Annalena Baerbock 14% và Chủ tịch đảng CDU Armin Laschet 10%.
Dự kiến 3 ứng viên trên sẽ có cuộc tranh luận trên truyền hình vào tối ngày 5 tháng 9 để đưa ra cương lĩnh và kế hoạch hành động của mình. Ở một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Israel cho biết máy bay chiến đấu của nước này đã tấn công các điểm đóng quân của nhóm Hồi giáo Dân quân Palestine Hamas vào sáng sớm ngày Chủ nhật 29 tháng 8 để đáp trả các quả bóng bay gây cháy được thả từ Palestine. Sự gia tăng tình trạng bạo lực xuyên biên giới gần đây đã cho thấy thỏa thuận ngừng bắn, chấm dứt giao tranh ác liệt ở biên giới vào tháng 5 vừa qua giữa Israel và Hamas dường như không có giá trị. Ngôi nhà của gia đình người Palestine này đã bị hư hại nặng nề bởi các cuộc không kích của Israel. Các bức tường bị hư hỏng, nhà chúng tôi không thể nào ở được nữa, mọi đồ đạc cũng đã bị phá hủy hết. Hôm 28 tháng 8, nhóm người Palestine đã tiến hành các cuộc biểu tình tại biên giới Israel-Gaza nhằm buộc Israel giảm bớt các hạn chế nghiêm ngặt đối với vùng lãnh thổ này. Quân đội Israel cho biết, hàng trăm người Palestine đã tụ tập dọc biên giới trong đêm, ném chất nổ và đốt lớp xe. Lực lượng an ninh Israel đã dẹp loạn bằng các phương tiện giải tán đám đông. Các nhân viên y tế ở Gaza cho biết có ít nhất là 6 người Palestine đã bị thương, trong đó có một người bị thương nặng. Vài giờ sau, Israel thực hiện một cuộc không kích nhằm vào một khu phức hợp sản xuất vũ khí của Hamas và một đường hầm mà họ cho rằng đã được các chiến binh sử dụng. Sau khi bóng bay gây cháy được thả qua biên giới, hiện tại không có báo cáo về thương vong trong các vụ không kích. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.